Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm tiếp cái món bánh mà chỉ cần bột mì trộn với nước sôi. Phần nhân ở đây thì mình có là nhân thịt nha. Thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện. Ở đây thì mình chuẩn bị là 250g thịt nạc và tôm luôn ha, hai loại mình dùng 250g á. Một cái củ cải trắng nha, bào vỏ cho sạch, rửa cho sạch. Một củ cà rốt luôn, hai củ này mình dùng 300g. Một cái nhánh hành lá để chút mình xào nhân cho nó thơm. Bên đây thì mình có hành tím và tỏi, chút băm để xào. Cà rốt, củ cải trắng thì mình sẽ bào sợi ha, mình dùng cây dao bào sợi nhỏ nhỏ thôi, bào cho nó đều, bào vậy nó cũng nhanh nữa, thay vì các bạn phải xắt ra cái mình xắt sợi nữa. Cà rốt cũng vậy luôn. Cái nhân này thì chút nữa xào lên nó thơm ngon lắm. Mình thêm vào trong đây muỗng muối để cho nó ra cái phần nước cay nồng của củ cải á. Thêm chút nước nữa ha. Rồi các bạn trộn đều lên cho nó ngấm với nước muối, nó sẽ ra bớt cái chất cay. Các bạn sẽ để yên khoảng 15 phút rồi một chút nữa mình quay trở lại mình xả. Băm cái phần hành tím và tỏi cho nó nhỏ nhỏ ra để mình đem mình xào á, phi cho nó thơm vàng lên. Sắc hành lá luôn. Hành lá thì nêm vào trong nhân, có thể thêm ngò hoặc là rau cần tùy ý Sắc nhỏ rồi mình để qua một bên. Tiếp theo thì mình sẽ xắt cái phần tôm ra. Thịt hồi nãy mình đã xay sẵn rồi, bây giờ xắt tôm ra, cái băm hơi hơi lại nữa được rồi, không cần phải nhỏ quá. Phần bột thì mình dùng ở đây là 300g bột mì đa dụng, thêm chút muối. Bột này mình dùng loại này nè, các bạn dùng hiệu nào cũng được. Cho hết 300g bột vô trong cái thau lớn, mình thêm muối cho cái vỏ bánh nó đậm đà. Trộn sơ lên cái rồi cái mình chuẩn bị nước sôi ha. Cái lượng nước sôi thì mình lượng ở đây là 200ml nước sôi. Thì bột là mình dùng bột này, còn nếu mà các bạn dùng loại bột mới hơn thì dùng khoảng 180ml nước sôi là nó vừa. Vừa cho vào trong bột thì các bạn vừa mình trộn đều lên vậy nè. Nước sôi sẽ giúp cho bột mì của mình nó nở nhanh. Trộn đều lên cho nó phủ đều nước. Bột vẫn còn nóng thì lúc này các bạn sẽ nhồi nha. Mình nhồi vậy thì bột nó dễ dẻo và nó mịn nữa. Nhồi cho khối bột của mình nó quyện thành một khối, nó dẻo mịn. Nó sẽ tụ thành khối vậy nè, không có quá khô mà cũng đừng có bị nhão nha. Vậy là thấy nó được rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ để yên vậy. Mình đậy kín cho nó đừng có bị khô. Mình để 10 phút. Quay trở lại củ cải, bây giờ các bạn sẽ vắt hết cái phần nước này bỏ đi ha, rồi mình xả lại một nước cho nó ra bớt cái chất mặn. Xả xong rồi cái vắt cho nó khô ráo lại vậy là được. Đi xào nhân luôn, mình cho hành tím và tỏi vô 3 muỗng canh dầu phi thơm. Khi mà thành tỏi nó thơm lên thì mình cho thịt và tôm vô xào. Xào lửa lớn nha, để cho phần nhân của mình nó dậy mùi thơm, phần thịt đó nó sẽ tơi rời ra. Tiếp theo thì cho củ cải vô nè. Các bạn trộn đều lên ha. Củ cải này mình vắt rồi cho nên là nó không có bị ra nước đâu, mình chỉ cần xào cho nó chín là được Nêm vào trong đây muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm, muỗng canh dầu hào. Rồi trộn đều lên. Thì cái phần gia vị các bạn có thể nếm thử cái phần nhân của mình nó có vị mặn mặn ngọt ngọt là nó ngon. Cuối cùng là một ít tiêu xay, hành lá sắc nhỏ nè. Trộn đều lên nữa là được rồi ha. Để nhân qua bên cho phần nhân nó nguội. Phần bột đã để 10 phút, bây giờ các bạn nhồi sơ lại. Bột mì thì mình để cho nó nghỉ một chút nó sẽ dẻo mịn và mình nhồi nó dễ hơn. Phủ một chút xíu bột khô rồi cái mình nhồi sơ lại Nhồi sơ cho nó dẻo rồi cái mình chia bột luôn. Bột này cũng dễ, mình pha với nước sôi đó cho nên là bột nó nhanh nở lắm. Còn nếu các bạn dùng nước lạnh bình thường thì nó khó nở hơn. Thời gian ủ nó sẽ lâu hơn chút. Chia ra những cái bánh nhỏ nhỏ vừa vậy đó. Phủ một chút xíu bột khô rồi các bạn vo từng cái bột cho nó tròn lại nha. Ở bên ngoài nó sẽ láng ra, chút nữa mình tạo hình nó mới đẹp. Làm tương tự,
Rồi bây giờ mình sẽ cán mỏng ra ha. Thì cái phần bột này mình chia ra được 13 viên á. Cái bánh cũng lớn. Cán cho thật là mỏng cho nó tròn đều. Lấy một muỗng canh vô nhân cho vào giữa. Rồi các bạn sẽ gấp cái mép lại. Nếu mà cái phần bột á, mà cán á, có hơi mà xấu á, thì các bạn dùng cái chén á, mình tạo hình tròn lại. Sau đó thì gấp cái mép. Gấp vậy nè. Các bạn lấy từng cái miếng bột ở bên dưới á, mình lặn lên trên để ra được cái viền bánh á, cho nó đẹp. Nếu mà làm chưa quen á, thì mình cứ xếp từ mối đi, nó sẽ đẹp à. Rồi vậy là xong rồi nè. Mình xếp thêm một cái nữa ha, cho các bạn xem cho kỹ hơn. Làm kiểu này á, thì nếu mà chưa quen thì thấy nó hơi khó, nhưng khi quen rồi á, rất là dễ. Mình dùng cái cây nhíp này mình dùng cái loại nhíp lớn á, nhíp tạo hình cánh hoa. Các bạn tìm mua trong những chỗ mà bán bách hóa hoặc là các chỗ mà bán kìm cắt móng tay á, là có bán à. Mình sẽ gấp từng mép bột vậy nè. Làm cũng nhanh mà ra tạo hình cái bánh á, nó bắt mắt. Các bạn làm sẵn vậy nè ha, mình đãi khách thì cũng vừa lạ mắt nè, vừa hấp dẫn. Hoặc là mình làm bán cũng đẹp nữa. Làm xong rồi có thể quay trở lại. Mình gấp thêm một mép nữa. Cái phần tạo hình này thì tùy ý nha. Mình cứ gấp làm sao mà thấy mình đẹp là được à. Mình gấp thêm một mép này ít thôi ha, không có cần phải nhiều quá đâu. Vậy là xong rồi đó. Còn đây thì mình sẽ gấp theo cái mép của cái bánh luôn, hình tròn. Cái phần bột này nó mềm, gấp cũng dễ. Làm xong hết rồi nè các bạn. Bánh mình đã làm xong với 3 cái hình dạng. Vừa bắt mắt mà vừa xinh nữa. Bây giờ đem đi chiên ha. Dầu sôi thì mình thả bánh vô chiên và mình chiên ở mức lửa trung bình. Đừng có chiên lửa lớn quá, nó áp thì cái vỏ bánh nó giòn không có lâu. Trở qua thì mình chờ cho nó vàng. Cái bánh của mình nó vàng đều vậy nè, đẹp mắt rồi ha, là nó giòn rụm rồi đó. Bây giờ vớt lên, mình để cho nó ráo dầu rồi chiên tiếp. Chiên có thể chiên mình ăn hết thì mình chiên hết lần luôn, còn không ăn hết thì cất vào trong ngăn đông. Khi nào ăn các bạn chỉ cần lấy ra mình chiên mà không cần rã đông. Ngon ha, nhìn rất là hấp dẫn luôn á. Còn nếu mà không thích ăn chiên dầu mỡ thì mình nướng nha, nướng 30 phút với 180 độ C. Bánh giòn, bên ngoài, bên trong thì xốp. Có phần nhân, thịt và tôm vừa đậm đà nè, vừa lạ miệng nữa. Ăn cái này ngon miệng mà không có bị ngán đâu. Rất là hấp dẫn luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng thử nha. Bánh xếp với tạo hình bắt mắt, chỉ cần một con nhíp. Phần nhân mình nêm cũng vừa miệng các bạn, mặn mặn ngọt ngọt. Thơm nè. Củ cải cũng thơm nữa. Ăn phần nhân củ cải nó lạ miệng lắm. Đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.